MV của Dương Anh ở đây là một phần từ Tây Nguyên. Tây Nguyên à? Chắc thằng này chỉ hát được Tây Nguyên. Nhiều chưa? Nhiều. Hay lắm. Chơi được rất là nhiều rồi nghe. Mình đến. Cái bài thì một sáng tác của nhạc sĩ Vũ Cường, nhạc phẩm của ban tên Xuân Sang. Xuân Sang. Cao nguyên Đắk Lắk. Xuân Sang cao nguyên Đắk Lắk. Xuân Sang cao nguyên Đắk Lắk. Mặt trời lên trên cao nguyên bao la, đang dâng lên tôi cho lòng ta ước muốn như chim chân áo đang bay bay trên nền trời đất. Mà lắng nghe, lắng nghe.